Tử vi tuổi Canh Dần, nữ mạng. Sinh năm 1950. Cung Cấn, mạng Tòng Bá Mộc, cây tòng, cây bá, xương con cọp. Tướng tinh con beo Phật Bà Quan Âm độ mạng, Canh Dần, cung Cấn số này, mạng Mộc, Tòng, Bá ấy là quý thay. Đông Xuân Thuận số lo chi, tuổi gặp sung sướng ít khi khổ nghèo. Hạ Thu là lỗi số sanh, kẻ giàu mệt trí người nghèo khổ thân. Thuận sanh sang trọng vô cùng, có người sai khiến có chồng vinh thân. Lỗi sanh như thể nhện răng, miệng thì nói chỉ tay phăng cẳng đùa. Số này cũng lắm ly kỳ, có khi hưng thạnh có khi điêu tàn. Ra ngoài kẻ đón người đưa, quý nhân giúp đỡ phước dư có thừa. Cuộc sống, Tê ủi Canh Dần có nhiều cay đắng về cuộc đời, nhất là về vấn đề tình duyên. Sự thay đổi hay bi quan về cuộc sống không ngoài việc không chủ tâm được cuộc sống, mà trái lại có nhiều bi quan thành thử ra cuộc đời không nhiều may mắn lắm. Nhưng nếu có theo đuổi về con đường công danh thì trái lại có kết quả vẹn toàn. Cuộc đời vào tiền vận nhiều đau xót, trung vận lao đao vì cuộc sống, hậu vận mới an nhàn và sống trong cuộc đời hoa gấm. Tóm lại, tuổi Canh Dần tuổi nhỏ không được yên vui, tâm trí thường lo nghĩ, hay có tánh bi quan, tiền vận vất vả, trung vận lao đao, hậu vận mới được an nhàn sung túc. Tuổi Canh Dần hưởng thọ trung bình từ 56 đến 65 tuổi là mức tối đa. Nhưng, nếu ăn ở hiền hòa thì sẽ được gia tăng niên kỷ, gian ác thì sẽ bị giảm kỷ. Tình duyên, về vấn đề tình duyên, tuổi Canh Dần có nhiều đau xót, sống với chuỗi ngày bi quan và nhiều đau buồn. Trong cuộc sống đối với vấn đề tình duyên rất đổi đau buồn. Tuy nhiên về cuộc sống đối với vấn đề tình duyên, tuổi Canh Dần có 3 giai đoạn như sau. Nếu bạn sanh vào những tháng này, cuộc đời bạn sẽ phải 3 lần thay đổi về vấn đề tình duyên và hạnh phúc. Đó là bạn sanh vào những tháng 3, 7 và 12 âm lịch. Nếu bạn sanh vào những tháng này thì cuộc sống của bạn phải có 2 lần thay đổi về vấn đề tình duyên. Đó là bạn sanh vào những tháng 4, 5, 8 và 11 âm lịch. Và nếu bạn sanh vào những tháng này thì cuộc đời bạn hoàn toàn được hạnh phúc. Cuộc đời sẽ không có thay đổi về vấn đề tình duyên và hạnh phúc, đó là bạn sanh vào những tháng 1, 2, 6, 9 và 10 âm lịch. Trên đây là những diễn tiến của bạn về vấn đề tình duyên và hạnh phúc được nghiên cứu tỉ mỉ trong khoa tướng số riêng cho tuổi Canh Dần. Bạn nên nhớ lại mình sanh vào tháng nào để hiểu biết cuộc đời và an tâm với số phận. Gia đạo, công danh Phê Hần gia đạo vào trung vận có nhiều rắc rối và khe khắc, nhưng vào hậu vận thì êm ấm và hưởng được hạnh phúc. Phần công danh nếu có thì lên cao vào khoảng 24 trở đi, tuổi Canh Dần có triển vọng về công danh, nên theo đuổi công danh thì tốt, nếu không theo đuổi công danh, thì tuổi Canh Dần thuận lợi về mua bán, có tài lộc và nhiều hay đẹp. Cuộc đời tuy có lao đao, nhưng sẽ thành công về sự nghiệp vào năm 37 tuổi. Tiền bạc vào trung vận thì hay đẹp, không có sự thiếu thốn mà trái lại vào trung vận hưởng được nhiều hay đẹp về vấn đề này. Con người hễ thiếu cái này, thì có việc khác an ủi, đó là định luật của tạo hóa. Tuổi Hạp cho làm ăn, Tê trong việc làm ăn, hay hợp tác làm ăn, bạn cần nên lựa chọn những tuổi Hạp với tuổi mình thì việc tiền bạc và công danh mới có phần sung túc. Tóm lại trong cuộc đời muốn giao dịch hay bất cứ việc làm gì phải lựa những tuổi này thì không bao giờ sợ có thất bại. Đó là các tuổi Nhâm Thìn, Ất Mùi và Mậu Tuất. 3 tuổi này rất hợp với tuổi Canh Dần trong mọi việc trong cuộc đời. Lựa chọn vợ chồng, Tê trong việc lựa chọn hôn nhân, bạn nên cần lựa chọn cho cuộc đời có nhiều êm đẹp, cuộc sống tạo được sự giàu sang phú quý, cần lựa những tuổi hợp với tuổi mình thì mới có thể tạo được cuộc sống đầy đủ và sung túc cho cuộc đời. Đó là tuổi Canh Dần hợp với những tuổi này, Nhâm Thìn, Ất Mùi, Mậu Tuất, Kỷ Sửu. Những tuổi này kết hôn rất hợp, chẳng những hợp về đường lương duyên mà còn hợp về đường tài lộc. Bạn kết hôn với tuổi Nhâm Thìn, Ất Mùi, cuộc sống được đầy đủ và sung túc. Với tuổi Mậu Tuất và Kỷ Sửu, tạo nhiều điều kiện thành đạt về công danh lẫn sự nghiệp, đẩy mạnh cuộc đời đi đến chỗ giàu sang phú quý. Những tuổi trên con cái đủ nuôi. Nếu bạn kết duyên với những tuổi này, thì đời sống của bạn chỉ tạo được một cuộc sống vừa phải, đủ ăn, đủ mặc mà thôi, đó là bạn kết hôn với các tuổi Tân Mão, Đinh Dậu. 2 tuổi này chỉ có hợp về đường tình duyên mà không hợp về đường tài lộc, nên chỉ có thể tạo được một cuộc sống trung bình mà thôi. Nếu bạn kết duyên với những tuổi này, thì có thể bạn sẽ không tạo được một cuộc sống đầy đủ,
cuộc đời hoàn toàn nghèo khổ, không có phương tiện và cơ hội tạo được một sự sống khả dĩ bảo đảm cho cuộc đời. Đó là bạn kết duyên với các tuổi Giáp Ngọ, Kỷ Hợi, Mậu Tý, Đinh Hợi. Những tuổi này không hợp với tuổi bạn về đường tình duyên và cả vấn đề tài lộc. Có những năm bạn rất xung khắc tuổi, nếu bạn kết duyên sẽ phải gặp cảnh xa vắng triền miên, đó là những năm mà bạn ở vào số tuổi 17, 23, 29, 35, 41, 47 và 53 tuổi. Những năm này định việc hôn nhân thì sẽ không thành hay nếu thành thì gặp cảnh xa vắng như đã nói ở trên. Nếu trường hợp bạn sanh vào những tháng này, thì cuộc đời sẽ phải có nhiều lần thay đổi về vấn đề tình duyên và hạnh phúc, hay có nhiều chồng, đó là bạn sanh vào những tháng 3, 4, 6, 11 và 12 âm lịch. Bạn sanh vào những tháng này, đời bạn có thể sẽ có nhiều chồng, đó là số mạng của bạn, nếu bạn sanh đúng vào những tháng như trên thì số bạn phải chịu vậy. Những tuổi đại kỵ, tê trong cuộc đời dù là việc làm ăn hay kết duyên, cộng tác hay hợp tác đều nên tránh những tuổi sau đây. Nếu không bạn sẽ bị tuyệt mạng hay lâm vào cảnh biệt ly vào giữa cuộc đời, vì những tuổi này đại kỵ và xung khắc với tuổi Canh Dần, đó là các tuổi Canh Dần, Quý Tỵ, Bính Thân, Nhâm Dần, Ất Tỵ, Mậu Thân và Giáp Thân. Tốt hơn muốn cho cuộc đời đừng dẫm lên nhiều đau xót, thì nên tránh những tuổi trên. Gặp tuổi Kỵ về vấn đề tình duyên thì không nên làm lễ hôn nhân hay ra mắt bà con thân tộc. Trong việc làm ăn thì đừng giao dịch về tiền bạc. Về gia đình thì phải cúng sao giải hạn cho cả hai tuổi thì sẽ được giải hạn và mới có thể ở gần nhau được. Những năm khó khăn nhất, Tê Ủi Canh Dần có những khó khăn nhất trong cuộc đời, đó là những năm mà tuổi Canh Dần ở vào số tuổi 23, 27 và 34 tuổi. Những năm này bạn làm ăn khó tạo được tiền bạc, gặp nhiều rối rắm trong cuộc đời, nên đề phòng những năm này vì sẽ xảy ra nhiều buồn bực, bệnh hoạn hay hao tài tốn của. Ngày, giờ xuất hành hợp nhất, Tê Ủi Canh Dần có những ngày, giờ xuất hành hợp nhất đó là ngày chẵn, tháng lẻ và giờ chẵn. Xuất hành làm ăn, giao dịch về tiền bạc trong những ngày giờ và tháng nói trên, sẽ thu thập được nhiều thắng lợi và không bao giờ có sự thất bại. Ngày giờ trên áp dụng cho đến suốt đời. Diễn tiến từng năm, từ 17 đến 20 tuổi, năm 17 tuổi không nên tính việc hôn nhân, năm này phần tình cảm vượng phát, công danh ở vào mức độ bình thường, tài lộc yếu kém. Năm 18 tuổi, năm khá tốt, năm này công danh có phần thắng lợi, tình cảm lên cao, tiền bạc bình thường. 19 tuổi, năm này tài lộc khá, phần công danh tiến triển, tình cảm hay đẹp, làm ăn buôn bán có lợi. Năm 20 tuổi, đầy đủ và sung túc trong mọi vấn đề, tình cảm, công danh lẫn tài lộc. Từ 21 đến 25 tuổi, 21 tuổi khá tốt. Năm này thuận lợi vào những tháng 6, 8 và 12 âm lịch, những tháng khác bình thường. 22 tuổi, năm này xấu, không nên đi xa, làm ăn không thu hoạch nhiều hay đẹp, công danh có phần yếu ớt về khả năng cũng như về cuộc sống. 23 tuổi, năm này đề phòng về tai nạn cũng như về bệnh hoạn, việc công danh hay làm ăn có nhiều buồn bực, kỵ đi xa vào năm này. 24 tuổi, năm này công danh, sự nghiệp và cuộc đời có phần lên cao, tình cảm có nhiều xích mích hay nan giải, tháng 8 trở đi thì vui vẻ. 25 tuổi, năm này cũng khá tốt, phần tài lộc rất tốt. Năm này kết duyên gặp số tốt, bổn mạng vững. Từ 26 đến 30 tuổi, năm 26 tuổi, năm này kỵ vào những tháng 3, 6, 9 và 12 âm lịch. Những năm này cẩn thận kẻo mang tai tiếng, phần tài lộc và công danh ở vào mức bình thường. 27 và 28, 2 năm phần công danh lên cao, tài lộc điều hòa, tình cảm có vượng phát mạnh, nhất là tháng 6 trở đi. Năm 29 và 30 tuổi, năm 29 tuổi không được tốt lắm, nhưng tài lộc và tình cảm được dễ dãi. Năm 30 tuổi khá hay, nên nhịn nhục vào những tháng 6, 7. Phần tình cảm, gia đình có chuyện buồn bực, ngoài ra những tháng khác trung bình. Từ 31 đến 35 tuổi, năm 31 tuổi, tài lộc lên cao, tiền bạc được dồi dào, công danh toại nguyện, tình cảm tốt đẹp. 32 tuổi, không được may mắn về vấn đề làm ăn và sự phát triển nghề nghiệp, năm này kỵ vào tháng 7. Năm 33 tuổi có đau bệnh, năm này không nên xuất ngoại, hay đi xa có hại. 34 tuổi được tốt,
sự phát triển nghề nghiệp được tốt, tài lộc dồi dào, tiền bạc dư dả. 35 tuổi, năm mọi việc làm ăn đều ở vào mức độ trung bình mà thôi. Từ 36 đến 40 tuổi, 36 tuổi, khá tốt đẹp về tình cảm và tài lộc, những tháng đầu năm có lợi, cuối năm có nhiều hao hụt. 37 tuổi, không được khá lắm, nên cẩn thận về tiền bạc cũng như về việc làm và công danh, gia đạo. 38 tuổi, không nên phát triển sự nghiệp và cũng không nên giao dịch về tiền bạc, sẽ bị thất bại trong năm này, nhất là tháng 8 và 11. Năm 39 và 40 tuổi, hai năm này tình cảm vượng tốt, về tài lộc có phần yếu kém, vào tháng 8 và 10 có hao tài. Từ 41 đến 45 tuổi, 41 tuổi bình thường, toàn năm không có gì xảy ra quan trọng cho cuộc sống. Gia đình êm ấm, tài lộc, tình cảm điều hòa. 42 tuổi, năm này nên đi xa, xuất ngoại, hay phát triển về việc làm ăn thì tốt. 43 tuổi, không được nhiều may mắn trong cuộc đời, có thể gặp nhiều trở ngại trong nghề nghiệp, làm ăn. 44 tuổi, năm mà mọi việc có thể thâu gọn được, không nên xuất phát tiền bạc cho người không được tin cậy, sẽ bị mất của. 45 tuổi, năm này tốt vào những tháng đầu năm, những tháng cuối năm xấu, giữa năm trung bình. Từ 46 đến 50 tuổi, 46 tuổi, năm này phát triển mạnh mẽ về đường tài lộc lẫn tình cảm, thâu nhiều thắng lợi tốt đẹp. 47 và 48 tuổi, hai năm này có phần tốt đẹp về vấn đề tiền bạc, tình cảm bị sứt mẻ, công việc làm ăn có nhiều trở ngại, năm 47 kỵ tháng 6, năm 48 kỵ tháng 10, hai tháng này khó thoát được bệnh hoạn hay hao tài. 49 tuổi tài lộc và sự nghiệp vững chắc, toàn năm đều tốt. Năm 50 tuổi trung bình, việc làm ăn tiến triển bình thường, gia đạo, tình cảm êm dịu. Từ 51 đến 55 tuổi, 51 tuổi, năm này nên cẩn thận về tài lộc, không được tốt về bổn mạng, vấn đề tài lộc có nhiều hao tốn. 52 và 53, hai năm này trung bình. Bổn mạng có phần vững chắc, tiền bạc và công danh ở vào mức độ tầm thường. 54 và 55 tuổi, hai năm này nên cẩn thận cho lắm, trong mọi sự giao dịch cũng như xuất hành, đề phòng bệnh tật. Từ 56 đến 60 tuổi, khoảng thời gian này có nhiều may mắn về đường tình cảm, về vấn đề tài lộc ở vào mức độ trung bình, phần con cái có nhiều phát triển về nghề nghiệp cũng như về cuộc đời. Con cái có hưởng nhiều phước lộc. Phần cá nhân nhiều sung túc.